chế. Trông bác này trông đúng như thợ Nhật Bản luôn. Phong cách cuốn đầu. Phong cách cuốn đầu. Phong cách Nhật Bản đây. Ta về tao nó phét vào đây đúng phong cách Nhật Bản, bọn tin ngay. Đúng rồi. Phong cách Nhật Bản. Rappa. Ta sẽ cho lại đoạn quay. Ta có đoạn quay rồi. Ta kép tít mù. Ta sẽ cho mấy cái này. Đơn giản thôi. Sẽ đơn giản. Còn cái ngon kia này thì mình bình tĩnh. Cái ngon kia thì còn chưa được. Ta sẽ cho mày cái này. Đầu tiên là ta sẽ đăng cho mày cái này đầu tiên. Ta ghép mấy cái nhỏ nhỏ vào. Đẹp căng. Con này màu nó đẹp nhỉ? Đâu? Oppo. Poly không đẹp. Lên chụp hình đèn làm sao mà có đèn đẹp. Keo 2 thành phần. 2 thành phần. Chưa, chưa,